Ai mà ngờ được, một đứa trẻ mồ côi chạy nạn 18 tuổi lại có thể nắm vững kiến thức lớp 6 một cách thành thạo. Sao có thể chứ? Chuyện này tuyệt đối không thể nào. Phát hiện biến động tâm lý của mục tiêu đạt đỉnh, Nghiêm Phú Quý suy sụp đến mức hoài nghi nhân sinh, nhận được một dương báo tím. Được rồi, dừng lại ở đây thôi. Thiên phú của Tô Tiểu Hổ mọi người đều đã thấy rõ, không cần phải chứng minh thêm nữa. Cậu bé chính là một kỳ tài bẩm sinh, là một thần đồng hiếm có. Tiểu Hổ, con xuất sắc quá, thật là giỏi lắm. Sóng gió kết thúc, Tô Tiểu Hổ không quên ý định ban đầu. Dương báo cùng màu của mục tiêu đầu tiên đã vào tay. Anh mượn đả danh tiếng thần đồng, trực tiếp đề xuất nguyện vọng nhảy lớp với hiệu trưởng Lý. Thật kinh ngạc khi muốn nhảy liên tiếp 5 lớp, từ lớp 1 tiểu học lên thẳng lớp 6 tiểu học. Tiểu Hổ à, con hãy suy nghĩ kỹ lại đi. Hay là chúng ta cứ học từ lớp 4 để chuyển tiếp trước được không? Không cần đâu hiệu trưởng, con vẫn muốn lên thẳng lớp 6. Những chuyện khác ông cứ yên tâm, con đều có thể đối phó được. Anh sao lại không biết nỗi lo lắng của hiệu trưởng Lý? Chẳng qua là lo lắng anh tuổi còn quá nhỏ, không theo kịp tiến độ của lớp 6. Nhưng những nỗi lo này đối với anh chỉ là chuyện nhỏ. Bên trong cơ thể non nớt 8 tuổi đang ẩn chứa linh hồn của một người trưởng thành hơn 20 tuổi. Anh thậm chí còn cảm thấy đám trẻ lớp 6 quá ư là ngây ngô. Được rồi, Tiểu Hổ, sau này nếu có chỗ nào không thích nghi được, cứ việc đến tìm lão già này, ta sẽ giúp con tìm cách giải quyết. Dương báo, danh hiệu thần đồng, quyền nhảy lớp đều đã nắm chắc trong tay. Lần này đúng là đại thắng. Mặc dù Tô Tiểu Hổ đã lên lớp 6, không còn là học sinh của tôi nữa, nhưng chỉ dựa trên mối duyên trong một tiết học đó, tôi vẫn là giáo viên của em ấy. Học trò có được thành tựu như vậy, làm sao tôi có thể không vui cho được. Thưa hiệu trưởng, thưa các đồng chí, các người đừng để thằng nhóc này lừa. Nó chính là một tên tiểu ăn mày từ đầu đến chân. Mọi người vẫn chưa biết đúng không? Đứa tiểu ăn mày này là từ nơi khác chạy nạn đến đấy, đến tận tứ hành thành của chúng ta, mới được một góa phụ trong đại viện nhận nuôi. Một đứa tiểu ăn mày chạy nạn thì nhân phẩm tốt được đến đâu chứ? Tôi thấy những năm qua chắc chắn nó không ít lần trộm cắp vặt đâu. Với cái nhân phẩm tồi tệ này của nó, các người phải cẩn thận một chút, đừng để đến cuối cùng lại bị nó phản phúc. Vừa dứt lời, mọi người có mặt tại đó lập tức liếc nhìn, những ánh mắt đồng loạt đổ dồn về, trong đáy mắt nhìn Tô Tiểu Hổ đầy vẻ tò mò và dò xét. Ai cũng muốn làm rõ đằng sau vị thần đồng này rốt cuộc có trải nghiệm như thế nào. Đúng là tôi từ nơi khác chạy nạn đến, cũng quả thực là dì Lâm đã tốt bụng nhận nuôi tôi. Điều này tôi chưa bao giờ phủ nhận. Ngược lại tôi vô cùng biết ơn dì Lâm. Chính dì ấy đã cho tôi một mái ấm. Nhưng ông nói tôi trộm cắp vặt, nhân phẩm tồi tệ. Bằng chứng đâu? Bằng chứng đâu? Ông cứ mở miệng là chỉ trích tôi, thì cũng phải đưa ra bằng chứng chứ. Cần gì bằng chứng? Một thằng nhóc như mày có thể sống sót trên đường chạy nạn, mà chạy đến tận tứ hành thành, đây chính là bằng chứng. Nhưng đứa trẻ khác đều đã chết đói bên lề đường, chỉ có mày sống sót. Không phải trộm cắp thì là gì? Còn muốn xảo quyệt biện minh sao? Tô Tiểu Hổ không nhịn được mà lắc đầu, trong lòng chỉ thấy nức cười. Nghiêm Phú Quý đúng là hoàn toàn điên cuồng rồi. Vì để trả thù, ngay cả logic cơ bản nhất cũng không thèm để tâm. Lão già này đúng là hoàn toàn bất chấp tất cả rồi. Căn bản là không thèm quan tâm đến ảnh hưởng, hoàn toàn là ngậm máu phun người, chỉ muốn vu khống tôi thành một kẻ tội ác tày trời, để tôi không xứng đáng được đi học, càng không xứng làm vị thần đồng này. Tốt nhất là có thể tống tôi vào trại cải tạo cả đời. Nghiêm Phú Quý, ông im miệng cho tôi. Không hề có bất kỳ bằng chứng nào mà dám ở đây ăn nói hàm hồ. Đạo đức nghề nghiệp của một nhà giáo nhân dân như ông để đâu rồi? Giác ngộ tư tưởng của ông bị chó tha hết rồi sao? Thưa hiệu trưởng, xin ngài đợi một chút, cháu có vài lời muốn nói. Trước tiên, cháu xin trịnh trọng tuyên bố, những lời Nghiêm Phú Quý vừa nói hoàn toàn là chuyện vô căn cứ. Tất cả đều là do sự tưởng tượng ác ý của ông ta. Cháu có thể sống sót chạy đến Tứ Cửu Thành, hoàn toàn là nhờ dọc đường đào rau dại, gặm rễ cây để cầm cự qua ngày, từ đầu đến cuối. Cháu chưa bao giờ làm bất kỳ hành xấu trộm cắp nào. Còn về nhân phẩm của cháu, những người hiểu cháu đều biết rõ. Cháu tuy tuổi còn nhỏ, nhưng hiểu rõ thế nào là hiếu thảo, càng có nguyên tắc và giới hạn của riêng mình. Ngược lại hãy nhìn Nghiêm Phú Quý mà xem, nhân phẩm của ông ta mới thật sự gọi là tồi tệ không chịu nổi. Vừa dứt lời, Tô Tiểu Hổ liền đem những chuyện xấu xa không thể để ai biết của Nghiêm Phú Quý vạch trần trước mặt mọi người. Ngày thường canh giữ ở cổng đại viện như thần giữ cửa, chuyên tiện tay dắt bò, lấy trộm hành tỏi của hàng xóm, cậy thế ức hiếp mẹ con góa bụa như mẹ Lâm.
ăn chặn lương thực cứu tế cấp cho trẻ mồ côi, thậm chí còn cấu kết với người ngoài để tống tiền những cư dân không nơi nương tựa, ép người ta vào đường cùng. Từng việc một đều được phơi bày rõ ràng. Nghiêm Phú Quý hoàn toàn sững sờ, ông ta thực sự không tài nào hiểu nổi những lịch sử đen tối chôn sâu trong lòng mình. Sao một đứa nhóc như Tô Tiểu Hổ lại có thể biết được? Nhưng lúc này Tô Tiểu Hổ đã vạch trần sạch sành xanh mọi chuyện của ông ta, không hề nể nang chút mặt mũi nào. Từng câu từng chữ đều mang theo sự trả đũa và phản kích đối với ông ta. Ông đáng chết lắm, Nghiêm Phú Quý. Ông định ra tay ngay trước mặt tôi sao? Hiệu trưởng, nó đang vu khống tôi. Nó làm sao? Những lời người ta nói có câu nào sai không? Những việc bản thân đã làm, trong lòng ông không tự biết sao? Chỉ vì ông là giáo viên, nên cho phép ông tùy ý vu khống học sinh, còn không cho phép người khác vạch trần ông sao? Đây là cái lý lẽ quái gở gì vậy? Nghiêm Phú Quý bị mắng đến mức cứng họng không nói nên lời, há miệng ra nhưng không thốt nên lời. Căn bản không thể phản bác được gì. Các giáo viên khác thấy vậy cũng bắt đầu bàn tán xôn xao, chỉ trỏ về phía ông. Các người, ngay lúc này, một câu nói của hiệu trưởng Lý đã trực tiếp đẩy Nghiêm Phú Quý vào vực thẳm muôn đời không thể vươn lên. Kể từ ngày mai, thôi, bắt đầu ngay từ hôm nay luôn, tạm dừng công việc giảng dạy của ông, đi dọn dẹp nhà vệ sinh của trường, dọn trước trong 3 tháng. Nhân lúc thời gian này, hãy tự kiểm điểm kỹ lại những hành xáo của mình. Kiểm điểm xong mới được quay lại. Nếu còn dám làm cho có lệ, làm việc qua loa đại khái, thì cứ dọn nhà vệ sinh cả đời cho tôi. Sao tự nhiên lại bị phạt đi dọn nhà vệ sinh rồi? Còn phải dọn ròng rã suốt 3 tháng. Đây chẳng phải là thật sự coi mình như người gánh phân mà sai bảo sao? Chẳng phải chỉ là vu khống Tô Tiểu Hổ một chút thôi sao? Có cần phải chuyện bé xé ra to như vậy không? Phát hiện đỉnh điểm dao động tâm trạng của mục tiêu, Nghiêm Phú Quý hoàn toàn sụp đổ. Nhận được một dương báu xanh lam,